Đầu tiên chúng ta sẽ xác định đoạn thẳng 13. Thì đoạn thẳng 13 có độ dài là 5.5 cm. Và điểm 1 mình gọi là điểm đầu trên của chân mày, và điểm số 3 là điểm đuôi của chân mày. Trên đoạn 13 này chúng ta sẽ xác định một điểm cách điểm số 1 là 3.4 cm. Điểm này cách 3.4 cm ha. Từ điểm này mình sẽ gióng lên một đoạn có độ dài là 1 cm. Thì cái điểm này mình gọi là điểm số 2. Và điểm số 2 là phần đỉnh của chân mày. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ xác định được độ dày của chân mày là điểm số 4. Điểm số 4 là điểm xác định độ dày của chân mày. Thì tùy theo kỹ thuật, nếu các bạn làm sợi thì các bạn lấy 0.9 cm, còn các bạn làm full thì các bạn lấy 0.8 cm ha. Ở đây là điểm số 4. Rồi tiếp theo mình sẽ xác định điểm số 6. Điểm số 6 là điểm cách điểm số 3 một đoạn là 1.8 cm. Đây là điểm số 6 ha. Từ cái điểm này mình sẽ gióng lên một đường thẳng vuông góc với đường 13. Thì điểm số 6 nó nằm ở phía trên này, lát nữa mình sẽ xác định sau. Bây giờ mình sẽ nối các cái điểm này lại với nhau để tạo thành một bộ khung của chân mày. Điểm số 2 mình nối vào điểm số 3 ha. Rồi cái đường đi qua điểm số 4 này thì mình sẽ vẽ song song với đường 12. Mình sẽ xác định bằng cách là trên đường số 2 này mình sẽ lấy xuống là 0.9 cm. Thì từ hai điểm này mình sẽ nối lại. Thì cái đoạn này nó sẽ song song với đoạn 12 ha. Và cái đoạn mình vừa vẽ nó sẽ cắt ngay cái đường số 6 này tại vị trí này. Thì đây chính là điểm số 6 ha. Từ điểm số 6 này mình sẽ nối vào điểm số 3. Như vậy là chúng ta đã có một bộ khung của chân mày. Bây giờ chúng ta sẽ xác định điểm số 5. Điểm số 5 cách điểm số 1 là 2.2 cm. Nó nằm ở trên đoạn 13 ha. Trên đoạn 13 mình sẽ xác định điểm số 5. Cách điểm số 1 là 2.2. Tại cái điểm này các bạn vẽ một đường thẳng vuông góc với đoạn 13 và nó sẽ cắt khung ở dưới này. Thì đây ở phía dưới này chính là điểm số 5. Sau khi đã xác định các cái điểm chuẩn rồi, chúng ta sẽ bo lại để tạo thành một cái form chân mày nó mềm mại hơn. Thì chúng ta sẽ bắt đầu từ phần đỉnh số 2. Từ phần đỉnh số 2 mình sẽ kéo về điểm số 1. Ở cái đoạn này chúng ta sẽ ôm nhẹ phía ngoài khung ha, ôm nhẹ phía ngoài khung. Tới điểm số 5 chúng ta sẽ lượn vào phía trong và ôm nhẹ theo khung phía trong, kéo tới điểm số 1. Rồi tương tự ở phần đuôi chúng ta sẽ bắt đầu từ phần đỉnh số 2. Mình sẽ ôm nhẹ theo khung ở phía ngoài, đồng thời là khép dần và kết thúc ngay tại điểm số 3. Ở phía dưới chúng ta cũng sẽ làm tương tự, bắt đầu từ điểm số 6 mình sẽ ôm nhẹ vào phía trong khung. Đến điểm số 5 chúng ta sẽ lượn nhẹ ra phía ngoài và ôm theo khung phía ngoài, mình sẽ kết thúc ngay tại điểm số 4. Ở phần đuôi cũng tương tự, sẽ bắt đầu từ điểm số 6 và ôm nhẹ phía trong khung, kết thúc ngay tại điểm số 3. Rồi ở phần đầu chân mày các bạn lưu ý ở điểm số 1 này các bạn lùi vào một đoạn có độ dài là 2 đến 3 mm để mình tạo được độ thoải cho phần đầu của chân mày. Sau khi có khung mờ rồi chúng ta sẽ đồ lại để làm nổi bật cái form chân mày này. Và đây là các cái thông số để mình vẽ ha. Các bạn lưu ý dáng này là dáng chuẩn, mình vẽ theo tỷ lệ vàng. Thì dáng chuẩn thì mình áp dụng được hầu hết trên tất cả các khách hàng. Và đây là dáng chân mày sau khi chúng ta đã lau đi các cái đường gióng rồi. Thì các bạn sẽ có một dáng chân mày nó hài hòa, nó nhẹ nhàng và đẹp tự nhiên ha, theo chuẩn tỷ lệ vàng. Các bạn hãy lưu lại để thực hành nha.